Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân muốn lấy được trí bảo thông qua Chu Tiên Đồ để đạt đến tiên cảnh, quay lại Vạn Thiên tiểu thế giới, nhưng Chu Tiên Đồ nói hắn phải phá bỏ được cấm chế thì mới có thể giúp được. Sau đó, Chu Tiên Đồ mới tiết lộ tên thật của mình là Quy Nhất. Mục Vân nghe được liền nói, Quy Nhất sao, tên của ngươi thật thú vị. Quy Nhất, bên trong Thần Thiên Bảo Động có vô số bảo vật, còn bên trong pháo đài thời không thì có cái gì? Ngươi không cần biết hắn là ai, ngươi chỉ cần biết, Thần Thiên Bảo Động là một không gian cường đại do chính nó mở ra trong bản đồ trúc tiên, với vô số bảo vật. Còn ở trong pháo đài thời không, ngươi có thể coi nó như một chỗ tu luyện cao cấp, nơi mà có thể học được rất nhiều điều về sự tồn tại và tu luyện mà ngươi chưa từng thấy trong đời. Sau đó, Mục Vân nhìn thấy một cái bóng mờ mờ, nó kèm theo âm thanh rất lạ, ta là Thái Sơ, vạn vật khởi đầu, vạn vật khởi nguyên, các ngươi chính là lũ sâu kiến. Thấy thế, Mục Vân mới hỏi, Quy Nhất, ngươi biết cái tên Thái Sơ kia phải không? Chu Tiên Đồ cũng đáp lại rằng, tốt, ngươi nên quên cái tên này đi. Mà vào lúc này có một tiếng chấn động vang lên ở phía Cổ Phi Dương và Bạch Quyết, có lẽ bọn họ đã phân định được thắng bại. Mục Vân mới đi về chỗ hai người bọn họ, hắn bị kinh ngạc khi sắc mặt ai nấy đều tái nhợt, hốc hác. Thấy Mục Vân, bọn họ liền hỏi, sao ngươi lại ở đây, Trần Nhiễm đâu? Mục Vân mới đáp lại, ta làm sao biết được, trong 4 lối đi, ta chỉ chọn một, trên đường gặp phải rất nhiều hung thú truy đuổi, ta liền chạy tới đây, sao có thể biết những người khác? Chẳng lẽ hai người các ngươi không gặp phải hung thú sao? Bằng không, các ngươi sao có thể hỗn loạn như vậy? Nghe được lời này, Cổ Phi Dương chưa kịp phản ứng thì Bạch Quyết đã lên tiếng. Ta bị một con hung thú truy đuổi nên phải chạy trốn theo một đường khác, cuối cùng thông đạo đột nhiên thay đổi, ta xuất hiện ở chỗ này. Cổ Phi Dương nghe vậy có chút ngạc nhiên nhưng chỉ biết gật đầu, hắn nói, xem ra vừa rồi chúng ta cũng giống nhau, nhưng tại sao Trần Nhiễm lại không xuất hiện, có lẽ hắn đã gặp phải chuyện gì đó. Sau đó, hắn tiếp tục nói, hai người các ngươi, chúng ta sẽ tiến vào không gian phía sau bia đá, cho nên một khi có bảo vật, hẳn là sẽ xuất hiện ở chỗ này. Ở trước mặt ba người có thứ gì giống như pha lê, nó trong suốt và lấp lánh vô cùng. Mục Vân mới lên tiếng hỏi, Bạch Quyết, ngươi tìm kiếm Huyền Không Sơn mấy ngàn năm, vẫn chưa phát hiện được gì ở nơi này sao? Bạch Quyết cũng đáp lại, các tiền bối ở Huyền Không Sơn đã từng tìm kiếm rộng rãi đối với cái di chỉ cổ long này, nhưng kết quả đều không có gì. Chỉ là không biết tại sao lần này tấm bia đá này lại đột nhiên xuất hiện. Thấy thế, Cổ Phi Dương mới cười nói, trong di chỉ cổ long, chỉ có thiên tài dưới 100 tuổi mới có thể vào. Người mạnh nhất trong số những thiên tài này, họ chỉ ở cấp 6 của vũ tiên cảnh như hai chúng ta, tu luyện thành bất tử. Nếu như những lão đại ngàn tuổi Huyền Không Sơn kia có thể tiến vào, thì có lẽ manh mối đã được phát hiện ở đây rồi. Nghe đến lời này, Mục Vân có chút thất kinh, điều hắn lo nghĩ không phải điều mà Cổ Phi Dương nói mà là cảnh giới của hai người bọn họ đã đạt đến bất tử. Cái gọi là cơ thể bất tử, cho dù là đem cánh tay của một võ giả chém ra, trái tim bị xuyên thủng thì võ giả ấy cũng sẽ không mất mạng. Chỉ có đem linh hồn bên trong tiêu diệt mới có thể thực sự đánh bại được những võ giả như vậy. Đến đây là hết tập 344 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.